Thưa quý vị, đêm nay phải nói là một đêm đầy sao, một đêm đầy hứa hẹn. Thưa quý vị, hôm nay anh nhạc sĩ Hoàng Huy Hữu rất vui khi ngày lễ kỳ con thân phụ của anh đã nhận được rất đông đủ sự hiện diện của tất cả những người nghệ sĩ nổi tiếng về đây để dùng bữa cơm thân mật cùng với gia đình anh. Vừa rồi là tiếng hát của chị nghệ sĩ Thanh Hằng. Và tiếp sau đây, hân hạnh giới thiệu đối với quý vị một tiếng hát rất tuyệt vời. Nam nghệ sĩ tài danh, nam nghệ sĩ nhân dân Thanh Tuấn. Trân trọng mời chú. Đáng lẽ là Thanh Tuấn ngồi đây chơi hiệu lâu lắm, nhưng mà vì hôm nay là tại sáng mai 9 giờ anh Năm dự cái tiệc tân gia ở vị Thanh Trương Thiện, vì thế cho nên bây giờ phải đi liền, đi xuống Cần Thơ để mà nghỉ, rồi mai sáng chừng 7 giờ 8 giờ đi vào đó. Vì thế nên Thanh Tuấn sẽ ca trước tiên là tặng như vong hồn của ba má, ba má Hiệu với ba má Thanh Tuấn, với hai câu vòng gõ trong trích đoạn. Thanh Tuấn được hát với đứa học viên, học trò của Thanh Tuấn, đó là em Ngọc Nữ, trong trích đoạn nổi tiếng, trích đoạn rất là mới, Người Tình Trên Chiến Trận. Cái này nó hơi tràn tiếng chút, ho hai ba bữa. Ai gặp tiếng Kiều, tại sao lại khóc? Anh chưa xa, họ đã đi rồi. Họ đã đi rồi, ủa? Nhưng mà họ là ai, tại sao lại khóc? Một người xa lạ mà em mới gặp lần đầu. Như là em đã. Anh chưa xa, chắc có lẽ là em đã yêu rồi. Em đã yêu rồi. Thôi, như thế là hết rồi. Anh vô xa, anh làm sao vậy? Em yêu là có tội phải không anh? Không, không. Yêu nhau không bao giờ có tội. Nhưng anh chỉ muốn nói em một điều mà từ bấy lâu nay anh ôm ấp mãi trong. Mà giờ đây đã muôn vàn rồi, anh có còn lại gì đâu để nhớ thương những kỷ niệm trong đời. Mình đã một thời chắc chưa trong tuổi còn thơ hồn nhiên để tạo dựng một thiên đường, một thiên đường đầy hoa thơm. Lời anh nói cho em đâu có hiểu gì, anh đau buồn đã có người ai và từ bao lâu rồi. Từ lâu anh muốn nói với em một điều quan trọng, nhưng mãi lặng tâm theo ngày tháng lạnh lùng. Anh muốn nói với một người nỗi đau sâu vì yêu. Cùng những anh em là kẻ gài kinh phạt đêm ngủ vào im sớm quý chứ bao giờ biết sợ sao bỗng nhiên nghe lạnh cả tâm hồn. Nhìn áng mây trôi lòng rất xa xưa buồn lòng dùng. Anh chưa xa, anh đã yêu mày chưa?
Một bài nhớ ra đường